Mở đầu chuyến sinh tồn khắc nghiệt, anh chàng may mắn nhặt được chai nước giạt vào bờ. Tuy nhiên, lượng nước ít ỏi này buộc anh phải tiến vào bìa rừng để tìm thêm nguồn sống. Dọc theo bãi cát đầy rác thải, anh giáng nhặt nhạnh những chai nhựa cũ bị sóng đánh giạt. Thật may vì bên trong một vài vỏ chai này vẫn còn đọng lại chút nước ngọt quý giá. Anh thận trọng nhấp từng ngụm nhỏ để làm dịu cơn khát đang thiêu đốt cổ họng. Nắm chặt hai chai nước nhỏ nhoi, anh biết đây chính là tia hy vọng duy nhất lúc này. Tiếp tục bước đi trên mặt cát, anh tình cờ nhặt được một hạt hạnh nhân biển trôi giạt. Đây là nguồn cung cấp tinh bột hiếm hoi có thể giúp anh lót dạ qua cơn đói cồn cào. Bất chợt phóng tầm mắt ra xa, vùng biển hoang sơ hiện lên vẻ đẹp hòa lẫn cùng sự chết chóc. Anh bàng hoàng phát hiện đàn cá mập khát máu đang ráo riết tuần tra ở vùng nước nông. Những đợt sóng dồn dập mang theo bầy sát thủ khiến ý định lội ra bắt cá đành phải hoãn lại. Không thể mạo hiểm mạng sống dưới nước, anh quyết định xoay chuyển phương án tìm thức ăn ngay lập tức. Thu dọn chiếc áo khoác làm hành trang, anh quay gót trở lại bãi biển để mở đường sống khác. Lần theo dấu chân thằn lằn hằn rõ trên nền cát, anh khấp khởi hy vọng sẽ tóm được con mồi. Ngay cạnh đó, một đụ đất phồng lên đầy khả nghi giữa bãi rác bỗng thu hút sự chú ý. Dựa vào kinh nghiệm, anh nhận ra đây chính là tổ ấp trứng khổng lồ của loài chim hoang dã. Lẫn trong mớ rác thải bừa bộn, anh bắt đầu hì hục đào xới để tìm kiếm chút dinh dưỡng. Vừa bới móc từng mảng rễ cây, anh vừa hy vọng sẽ moi được quả trứng tươi ngon cất giấu bên dưới. Dù mồ hôi nhễ nhại, việc đào bới ổ trứng bằng tay không bắt đầu khiến anh cảm thấy đuối sức. Thậm chí, anh còn nằm rạp hẳn xuống nền đất để thò tay vào sâu tận cùng của cái hố. Kiệt quệ sau một hồi đánh vật với đống bùn, anh nhận ra ổ trứng này dường như đã bị bỏ hoang. Không vội nản lòng, chàng trai lại cặm cụi bới móc đống rác thải sinh hoạt vứt ngổn ngang dọc bờ biển. Bãi phế liệu khổng lồ này phần nào minh chứng cho sức tàn phá kinh khủng của nền văn minh con người. Bất ngờ thay, một chiếc vỏ ốc Anh vũ tuyệt đẹp với hoa văn rực rỡ lại nằm vương vãi trên mặt cát. Khẽ mỉm cười với món quà nhỏ bé, anh lượm lặt thêm vài vật dụng bằng nhựa có thể tái sử dụng. Từ chiếc can nhựa đến cái bật lửa hỏng, tất cả đều mang theo tiềm năng cứu mạng anh lúc ngặt nghèo. Sự vắt kiệt thể lực liên tục buộc anh phải lùi bước vào dưới gốc cổ thụ sum xuê để nghỉ ngơi. Giữa chốn hoang dã u ám, anh bỗng hoài niệm về người bạn đồng hành trong những chuyến phiêu lưu trước đây. Khung cảnh đôi lứa bình tĩnh tự tại trên dải cát hẹp giữa đại dương hiện về như một liều thuốc tinh thần mạnh mẽ. Anh nhớ lại những lời khuyên tâm lý quý giá từng giúp bản thân gạt bỏ rào cản sợ hãi để sống tiếp. Phút giây bơi lội vui đùa tự do dưới làn nước biển trong xanh đang vỗ về ý chí sinh tồn tưởng chừng đã cạn kiệt. Dù những mảnh ghép cuộc sống có xáo trộn đến đâu, sự đồng cảm bao giờ cũng là chìa khóa để vượt qua. Ký ức lãng mạn bên dòng thác mát lạnh thôi thúc anh phải mau chóng đứng dậy đi tìm nguồn nước ngọt mới. Cất vội đoạn ký ức rực rỡ, anh quyết định xốc lại hành trang để đối mặt với thử thách rừng xanh thực tại. Tán cây rậm rạp đan xen che khuất mọi tia nắng mặt trời tạo nên một không gian vô cùng u ám, ngột ngạt. Lần mò từng bước chân qua lớp cỏ mục, anh tìm thấy một đầm lầy đọng nước tối tăm ngay giữa thung lũng. Vừa vụt tay xuống dòng bùn để rửa mặt, anh liền tuyệt vọng nhận ra đây chỉ là thứ nước lợ mặn chát. Nhìn bao quát từ trên cao, khu đầm lầy này trông giống như một chiếc bẫy chết người ẩn chứa vô vàn rủi ro. Ngay lúc định bỏ cuộc, anh vô tình vớt được chiếc mũ bảo hộ bằng nhựa cũ chứa đầy thứ nước đục ngầu. Dù bên trong đổi đầy váng bùn đất và bọ gậy lít nhít, anh vẫn không còn sự lựa chọn nào khác an toàn hơn. Cơn khát cháy bỏng ruột gan tàn nhẫn ép buộc anh phải uống thứ nước nhờ nhớp này để duy trì nhịp tim. Gồng mình nhắm chặt mắt, anh can đảm nốc ực ngụm nước bẩn, cầu mong sau dạ dày không bị nhiễm trùng nặng nề. Tiếp tục đi thêm một đoạn, thân khúc gỗ dừa mục nát trên mặt đất lập tức thu hút sự thèm thuồng của anh. Trong đầu anh chợt hiện ra hình ảnh món ấu trùng béo ngậy mà một người thổ dân bản địa từng mời thưởng thức. Chẳng chần chừ lâu, anh dùng một nhánh cây cứng cậy tung lớp vỏ mục ra để lùng sục những con bọ mập mạp. Từng mảng gỗ mùn vỡ nát dần nhường chỗ cho nguồn protein sinh tồn hoang dã vô cùng quý giá ẩn giấu bên trong. Lộ diện trước mắt anh giờ đây là một con đuông dựa béo múc míp đang liên tục ngo ngoại thân mình tròn quay. Cố gắng vượt qua cảm giác ghê rợn trào dâng, anh dứt khoát đưa thẳng sinh vật sống này vào trong khoang miệng. Thế nhưng, mùi vị kinh tởm tanh nồng của con nhộng khiến anh suýt nữa thì nôn thốc nôn tháo ra hết thảy. Để dập tắt vị giác tồi tệ, anh may mắn hái được một quả dừa non màu xanh định bụng sẽ dùng để tráng bao tử. Sẵn đã lấy lại tinh thần, anh đặt hạt hạnh nhân biển tìm được ban sáng lên tảng đá lớn rồi đập nát lớp vỏ. Dù phần thịt nhân chỉ bé xíu mỏng manh, nó vẫn đủ sức xoa dịu đi cái dạ dày đang cồn cào biểu tình dữ dội. Cứ thế, anh hì hục nện đá đập hết hạt này đến hạt khác để chắt mót từng chút xíu lượng mỡ và dinh dưỡng. Làm xong bữa lót dạ, anh bung dựa chặt bắt đầu của dừa non dốc ngược để ngực nốc cạn dòng nước tinh khiết. Quay lại lang thang ven bìa rừng, anh mừng rỡ tột độ khi phát hiện ra một luống chanh dây hoang đang leo đầy mặt đất. Lớp màng lưới bảo vệ kỳ lạ nhanh chóng bị bóc đi, để lộ của chanh rừng nhỏ xíu nhưng chín vàng ươm hấp dẫn. Vị chua ngọt thanh mát lập tức bùng nổ, khiến anh không khỏi gật gù xít xoa tán thưởng hương vị thơm ngon của thiên nhiên. Thứ trái cây thần kỳ bé nhỏ này dường như đã phục hồi sinh lực đáng kể cho gã đàn ông đang sức tàn lực kiệt. Trái ngược với sự yên bình trên bờ, bầy cá mập khát máu ngoài khơi kia vẫn đang điên cuồng lao giải vây bắt đàn cá nhỏ. Bữa tiệc săn mồi đẫm máu làm sục sôi mặt nước là lời nhắc nhở sắc lạnh về ranh giới sinh tồn cực kỳ mong manh. Những chiếc vây lưng sắc nhọn reo rắc nỗi kinh hoàng tột độ và chặn đứng hoàn toàn cơ hội bơi ra biển để kiếm ăn. Gác lại ý định mạo hiểm mạng sống với đại dương, anh hướng mục tiêu săn mồi lên những vách đá nằm khuất sâu trong rừng. Khu vực địa hình hiểm trở được cấu tạo từ vô số san hô chết này chính là hang ổ lý tưởng của loài qua khổng lồ. Do dẫm bên ngoài miệng một kẽ nứt sâu hun hút, anh tò mò soi xét kỹ lưỡng mong nhặt nhạnh được chút dấu vết của qua dừa. Chẳng ngại chảy xước, anh mạo hiểm luồn lách thân hình to lớn của mình vào tận đáy hang tối mịt mờ để mở cuộc đi săn. Trong không gian chật chội và đầy ngột ngạt, manh mối về sự tồn tại của loài rác sắc này vẫn còn đang là một ẩn số lớn. Đeo bám thăng bằng vào thành vách lởm chởm, anh kiên nhẫn trượt từ từ xuống sâu hơn nữa để mở rộng vùng thám thính hang động. Nhìn ngược lên lối thoát nhỏ xíu, tia sáng yếu ớt vẫn ngoan cường len lỏi xuống, thắp lên cho anh tia hy vọng cuối cùng. Vừa chui ra khỏi bóng tối, anh đã tươi cười giơ ngón tay cái ăn mừng khi bất ngờ chạm trán một con gà rừng hoang dã. Lặng lẽ nín thở bám sát theo con vật, anh phán đoán chắc chắn quanh bán kính này sẽ có một ổ trứng tươi đang nằm chôn vùi. Quả đúng như dự đoán tinh tường, một đụ lá mục khổng lồ phồng lên bất thường rốt cuộc cũng hiện ra sừng sững trước mắt anh. Không chần chừ thêm một giây, anh gập người xuống dùng tay cào bới lớp bùn xốp một cách vô cùng gấp gáp và điên cuồng.
Thế nhưng, sự thất vọng lại một lần nữa bổ vây khi bên dưới cái hố đất đầy hứa hẹn ấy hoàn toàn trống rỗng không có gì, buông xuôi đống lá mục xơ xác, anh chợt lóe lên niềm vui rạng rỡ khi đụng độ một chú qua dừa đang nép mình trong hốc đá sát đất. Sinh vật thông minh liền thụt sâu vào trong khe kẹp hẹp hòng trốn tránh đôi bàn tay thô ráp của kẻ đang hừng hực đói khát. Loay hay tìm góc độ khác, một kẽ nứt sâu thẳm đen kịt bị những chùm rễ cây lớn vây chặt lập tức vô diễn ra ngay bên cạnh. Chiếu tia nhìn sắc bén vào bóng tối thăm thẳm, anh thầm mong chờ sẽ có cơ hội tóm gọn được một con mồi to lớn hơn thay thế. Lang thang lật tung từng bảng san hô vỡ, anh nhặt được chiếc vỏ ốc tuyệt đẹp nằm chồng chơ một mình giữa đám rễ ngoằn ngoèo. Dẫu có phần bắt mắt, nhưng phần thịt cất giấu bên trong lại thuộc về một con quạ ẩn sĩ cực kỳ khó nhằn và không đáng nỗ lực. Chán nản vứt trả con quạ nhỏ vô dụng xuống lá, anh sải bước tiến thẳng đến một hầm rễ cây chằng chịt đang có dấu hiệu cử động. Ngay thời khắc thò sâu cánh tay vào kẽ hở, anh đã phải siết chặt cơ bắp để kéo tuột ra ngoài một khối vật chất nặng trĩu. Đó thực sự là một siêu qua dừa có kích thước vĩ đại đang thị uy thứ sức mạnh kinh hoàng bằng cặp càng kẹp to tướng của mình. Chiêm ngưỡng tròn vẹn tuyệt tác sống động của tự nhiên, lòng trắc ẩn trỗi dậy khiến anh quyết định thả tự do cho sinh vật hùng vĩ này. Trở lại bãi biển xám xịt với hai bàn tay trắng, cơn đói khát bám giết tàn nhẫn trên từng nhịp thở yếu ớt của người lữ khách. Vô tình phát hiện thấy một vạt đất mới bị cào tơi, chút hy vọng cuối cùng le lói lại lóe sáng dẫn lối anh đi tìm ổ trứng ẩn giấu. Chớ trêu thay cho số phận, sau hàng loạt cái cào bới đầy khắc khoải, thứ chờ đón người đàn ông vẫn chỉ là sự trống rỗng đến não lòng. Gác lại nỗi thất vọng, anh gom chút sức tàn để nhen nhóm ngọn lửa. Chút tàn lửa vừa lóe lên đã vội lụi tàn khiến anh không khỏi hụt hẫng. Mọi nỗ lực tuyệt vọng nãy giờ dường như vẫn chỉ chìm trong sự vô ích. Việc lãng phí thời gian để rình rập những tổ chim hiếm hoi giữa rừng đã buộc anh vội vã đánh lửa lại khi bóng tối đang dần bủa vây. Bàn tay phồng rộp liên tục xoa mạnh thanh gỗ để tạo ra đủ ma sát. Anh vội vàng tăng tốc độ khoan gỗ để mong tạo được mồi lửa thật sự. Thế nhưng ngọn lửa chưa kịp bùng lên thì anh đã gục ngã vì kiệt sức. Không can tâm, người lữ khách lại dồn chút sức tàn vào từng nhịp say cuối. Nhưng màn đêm cuối cùng cũng buông xuống, nhấn chìm anh trong cái lạnh lẽo. Cơ thể mệt nhoài dường như đã đến giới hạn, đành lùi thủi thu mình qua đêm. Nhóm người đang căng sức vật lộn với cần câu giữa biển khơi. Họ vội vã chỉ tay khi phát hiện sinh vật lạ đang bám theo mồi. Nhưng bầy cá mập háu đói đã nhanh chóng nâng tay trên con mồi. Nào ngờ một con cá mập trong số đó đã vô tình cắn phải lưỡi câu. Không chút chần chừ, họ dùng giáo để tóm gọn con thủy quái lên thuyền. Cá mập tuy lạ miệng nhưng lại là nguồn thực phẩm dồi dào trên đảo. Sau khi thu hoạch lớn, cả đội tiếp tục quăng cần chờ vận may mới. Lát sau, sức kéo cực mạnh truyền đến làm chiếc cần cong vút. Người đàn ông phải dồn toàn lực để giằng co với sinh vật bên dưới. Dù đã rã rời, họ vẫn cố giữ chắc dây cước để mồi không xổng mất. Cuối cùng, bóng dáng con mồi khổng lồ cũng dần hiện lên mặt nước. Hóa ra đó là một con cá thu Tây Ban Nha với kích thước khủng. Nhóm bạn cẩn thận dìu con cá sát vào mạn thuyền để dễ dàng bắt gọn. Chàng trai bản địa tự hào nhấc bổng chiến lợi phẩm lên bằng đôi tay trần. Nhưng hàm răng sắc bén của nó đã vô tình cứa rách bắp chân anh ta. Dù vậy, cả nhóm vẫn hân hoan nhổ neo tiến thẳng về phía hòn đảo. Nơi đây hiện ra tuyệt đẹp với bờ cát trắng mịn và làn nước xanh ngát. Cập bến an toàn, họ bắt tay vào dọn dẹp và bảo dưỡng lại con thuyền. Xong xuôi, nhóm bạn vui vẻ tiến vào chào hỏi những người dân trên đảo. Con cá mập săn lập tức được mang ra chia sẻ cùng mọi người. Cùng lúc đó, con cá thu khổng lồ cũng được chuẩn bị cho bữa trưa. Anh chàng khéo léo liêu rau cắt cá thành những lát phi lê đều tăm tắp. Vài củ khoai lang cũng được mang đi rửa sạch để làm món ăn kèm. Nhờ đất đai chủ phú, cây cối trên đảo luôn phát triển vô cùng xanh tốt. Người dân bản địa nhiệt tình dẫn họ đi hái những trái dừa tươi ngon nhất. Những ngọn dừa cao vút mang lại nguồn nước uống giải khát vô cùng tuyệt vời. Lớp vỏ cứng cáp nhanh chóng bị phạt tung bởi nhát dựa đầy điêu luyện. Dòng nước ngọt lịm chảy xuống cổ họng xô tan đi cái nóng oi ả. Tiếp đó, cả nhóm tiến sâu hơn để khám phá khu vườn trồng trọt quy mô. Nơi đây trồng đủ loại cây lương thực do người dân tự tay chăm bón. Thiên nhiên nơi đây ban tặng mọi thứ cần thiết để duy trì sự sống. Thậm chí có cả một cây đu đủ chĩu của hứa hẹn những bữa ăn ngon. Vài bụi gừng dại mọc rải rác cũng là thứ gia vị không thể thiếu. Bên cạnh đó là khoai lang và sắn mọc san sát nhau dưới nền đất ẩm. Trở lại bãi biển, anh chàng chia sẻ cảm nhận về trải nghiệm đầy thú vị. Để chuẩn bị bữa trưa, dân đảo bắt đầu tìm kiếm vật liệu nhóm lửa. Một loại lá có khả năng bắt lửa tốt được lượm nhặt cẩn thận mang về. Họ còn thoăn thoắt trèo lên cây cao để chặt thêm những thân gỗ phù hợp. Những cành cây này sau đó được vót nhọn và chẻ ra vô cùng tỉ mỉ. Mọi công đoạn đều được thực hiện thủ công bằng con dao quắm quen thuộc. Dù gỗ còn khá âm, họ vẫn quyết định dùng kỹ thuật cọ sát truyền thống. Hai người thay phiên nhau chà sát liên tục với tốc độ ngày một tăng dần. Lượng mùn cưa sinh ra tích tụ dưới rãnh gỗ báo hiệu than đang hình thành. Chỉ một lát sau, khói đã bắt đầu bốc lên từ khúc củi đang cọ sát. Lực tay lúc này càng được dồn mạnh hơn để tạo ra nguồn nhiệt đủ lớn. Tốc độ thoăn thoắt khiến màn khói bốc lên mù mịt bao trùm cả khe gỗ. Cục than hồng rực nhỏ xíu rốt cuộc cũng hiện ra sau bao nỗ lực. Mọi người vui mừng khi mầm lửa được ấp ủ cẩn thận trong mớ lá khô. Nhờ hơi thổi nhẹ nhàng, ngọn lửa lan nhanh rồi bùng lên mạnh mẽ. Tranh thủ chờ đợi,
Anh dạo quanh ngắm nhìn những căn chòi lợp lá vững chãi. Anh quyết định mang flycam ra để ghi lại toàn cảnh vẻ đẹp của hòn đảo. Từ trên cao, vùng biển xanh ngọc bích bao quanh hòn đảo hiện lên tuyệt đẹp. Dân bản địa không khỏi trầm trồ khi lần đầu thấy công nghệ hiện đại này. Họ tò mò nhìn chằm chằm vào màn hình rồi vẫy tay chào chiếc máy bay. Ai nấy đều thích thú trước khung cảnh quen thuộc được quay từ góc độ khác. Chiếc flycam từ từ hạ độ cao ghi trọn khoảnh khắc rạng rỡ của cả nhóm. Bầu không khí yên ả bỗng trở nên rộn ràng nhờ chiếc máy bay ghi hình. Giờ đây, những củ khoai bọc giấy bạc đã được vùi cẩn thận vào đống than. Ngọn lửa được canh chừng vừa vặn để khoai chín mềm mà không bị khét. Từng miếng cá thu tươi rói cũng lần lượt được xếp ngay ngắn lên vỉ nướng. Việc nướng trên những cành cây tươi giúp miếng cá giữ được độ ẩm hoàn hảo. Chiếc đuôi cá nằm chễm chệ phảng phất hương vị hoang dã đầy kích thích. Bữa tiệc thịnh soạn đang hoàn thiện trong sự háo hức chờ đợi của mọi người. Trong lúc rảnh rỗi, anh bạn lại hướng dẫn người dân cách điều khiển chiếc flycam. Lát sau, những lát phi lê cá đã xém vàng và tỏa hương thơm nức. Phát hiện chiếc thuyền đang trôi dạt, một người vội vã lao ra mép nước. Bằng cú giật dứt khoát, anh đã neo lại thành công con thuyền trên bờ cát. Thức ăn đã chín tới, người dân liền chặt tàu lá chuối làm mâm đựng. Việc dọn cỗ bằng lá khiến bữa ăn càng thêm phần mộc mạc và dân dã. Lát cá bốc khói cùng khoai nóng hổi lần lượt được gắp ra chiếc mầm lá. Phần thịt trắng ngần ẩn dưới lớp vỏ cháy xém trông vô cùng hấp dẫn. Điểm nhấn tuyệt vời nhất chính là loại nước sốt đặc biệt được dưới lên trên. Bữa tiệc dọn xong, mọi người hào hứng thưởng thức thành của lao động của mình. Sự hòa quyện giữa cá nướng và nước sốt mang lại hương vị ngon khó cưỡng. Ai nấy đều cắn từng miếng lớn đầy mãn nguyện trong tiếng cười nói rộn vang. Bữa trưa kết thúc, người bản địa thong thả lấy lá cuốn thuốc để thư giãn. Thao tác nhồi thuốc điêu luyện phản ánh nếp sống mộc mạc của người dân đảo. Chuyến đi hôm nay không chỉ mang lại bữa no mà còn thắt chặt tình bạn. Trải nghiệm chia ngọt sẻ bùi nơi đảo hoang để lại một kỷ niệm vô giá. Lát sau, họ tìm một bóng râm lý tưởng dưới tán cây lớn để ngả lưng. Họ cùng nhau ngả lưng, chìm vào giấc ngủ yên ả bên tiếng sóng rì rào. Nhưng giấc mộng ngắn ngủi liền bị đánh thức khi người bạn khác mang cá về. Khung cảnh nhộn nhịp hứa hẹn một chuyến đi săn mới lại sắp sửa bắt đầu. Anh chàng nhanh chóng trèo xuồng ra vùng nước cạn để tìm kiếm mục tiêu. Cầm mũi giáo, anh nhắm thẳng vào sinh vật lướt dưới làn nước cạn trong vắt. Dù phóng trượt, nụ cười sảng khoái vẫn không tắt trên gương mặt người đi săn. Anh kiên nhẫn ngồi trên chiếc xuồng nhỏ để dò tìm dấu vết con mồi lẩn trốn. Chưa kịp ra tay thì một sự cố bất ngờ đã ập xuống đầu họ. Nước biển đột nhiên trào ngược vào trong qua lỗ thủng dưới đáy chiếc xuồng cũ. Tình thế nguy cấp buộc cả nhóm phải tạm dừng việc đi săn để xử lý. Nếu không khắc phục kịp thời thì con thuyền nhỏ này chắc chắn sẽ bị chìm. Kéo thuyền lên bờ, họ nhanh chóng bắt tay vào sửa chữa phần đáy bị nứt. Xong xuôi, cả nhóm cùng nhau đẩy thuyền xuống nước để tiếp tục chuyến đi săn. Dưới lòng đại dương xanh thẳm, người thợ lặn chuyên nghiệp bắt đầu sục sạo tìm kiếm. Đợi đúng thời cơ, anh dứt khoát bóp cò phóng mũi giáo thẳng về phía trước. Phát bắn cực kỳ chuẩn xác đã ghim chặt một con cá thu bơi ngang qua. Dù con vật cố vùng vẫy nhưng không thể thoát khỏi mũi giáo sắc bén kia. Bằng kỹ năng điêu luyện, anh nhanh chóng thu phục và đưa nó lên mặt nước. Con cá nhanh chóng được kéo lên thuyền trong sự reo hò của những người khác. Hành trình đi săn vẫn tiếp tục khi một mục tiêu khác lọt vào tầm ngắm. Bằng một cú đâm dứt khoát, chiến lợi phẩm thứ hai cũng nhanh chóng xa lưới. Xong xuôi, chiếc thuyền chở đầy chiến lợi phẩm thong thả rẽ sóng quay về bờ. Đám trẻ con trên đảo hào hứng chạy ùa ra tận mép nước để đón họ. Họ tự hào khoe những con cá khổng lồ vừa đánh bắt được với mọi người. Ngoài cá thu, họ còn mang về được cả một con cá mập khá lớn. Người dân địa phương nhanh chóng xẻ thịt con cá mập ngay trên bờ biển. Mọi người cùng nhau nâng ly bia ăn mừng cho một chuyến ra khơi đại thắng. Khung cảnh hòn đảo nhiệt đới tuyệt đẹp hiện ra trước mắt. Cả nhóm quyết định cùng những người dân bản địa ra khơi. Chiếc xuồng máy nhỏ rẽ sóng lướt đi trên mặt biển xanh ngát. Hôm nay họ sẽ thử vận may với một chuyến câu cá lớn. Đồ nghề đã sẵn sàng để đón chờ những con mồi khủng. Rất nhanh chóng, cần câu của anh chàng đã có tín hiệu. Vẻ mặt hào hứng lộ rõ khi anh biết cá đã cắn câu. Lực kéo cực mạnh buộc anh phải gồng mình thu dây cước lại. Còn cá bên dưới liên tục vùng vẫy khiến cần câu cong vút. Trận chiến rằng có tốn không ít sức lực của người đi câu. Tuy mệt nhọc nhưng ai nấy đều hồi hộp chờ kết quả. Dưới làn nước trong vắt, bóng dáng con mồi dần hiện rõ. Thật bất ngờ khi thứ mắc câu lại là một con cá mập. Con vật treo đảo dưới nước trong khi họ tìm cách kiểm soát. Dân bản địa nhanh chóng hỗ trợ kéo con cá mập lên khoang. Phải rất cẩn thận mới có thể khống chế được con vật nguy hiểm này. Sau pha vật lộn, anh chàng thở phào nhẹ nhõm vì thành quả.
Không dừng lại ở đó, họ tiếp tục thả mồi cho mẻ lưới mới. Một cú đớp mạnh nữa lại kéo giật cần câu về phía trước. Lần này anh chàng có vẻ đã quen tay hơn với việc cuộn cước. Dù vậy, con cá vẫn chống cự quyết liệt dưới mặt nước sóng sánh. Cả nhóm cười đùa vui vẻ tận hưởng thú vui săn bắt ngoài khơi. Càng kéo lên cao, sức nặng của con mồi càng lộ rõ. Cuối cùng, một con cá thu khổng lồ đã bị tóm gọn hoàn toàn. Người bạn đồng hành tự hào nhấc bồng chiến lợi phẩm lên cao. Tuy nhiên, một tai nạn nhỏ đã khiến chân ai đó chảy máu. Bỏ qua vết thương, con thuyền lại nổ máy hướng về bờ biển. Bãi cát trắng trải dài đón những ngư dân trở về an toàn. Họ cẩn thận neo đậu thuyền và mang dụng cụ lên đảo. Chiến lợi phẩm lập tức được đưa ra để chuẩn bị cho bữa ăn. Nhóm thanh niên trong làng tò mò xúm lại xem con cá lớn. Anh chàng dùng dao sắc lụi nhanh nhẹn làm sạch phần thân cá. Từng khúc thịt tươi rói được cắt đều đặn trông rất hấp dẫn. Vài củ khoai lang cũng được dọn ra để nướng ăn kèm. Giờ là lúc đi dạo một vòng khám phá khu rừng trên đảo. Hệ sinh thái ở đây vẫn giữ được nét hoang sơ nguyên thủy. Những rặng dừa cao vút là nguồn cung cấp nước uống tuyệt vời. Dân làng dễ dàng hái dừa và lột vỏ bằng cọc gỗ nhọn. Anh chàng háo hức cầm trên tay cổ dừa vừa được bổ sẵn. Vị ngọt mát của nước dừa xua tan cái nóng gian của buổi trưa. Xung quanh khu đất này còn trồng rất nhiều loại cây lương thực. Anh chàng giới thiệu khu vườn cung cấp rau củ cho cả làng. Một cây đu đủ trĩu cổ xanh mướt mọc ngay lối đi lại. Những chiếc lá hình tim to bản cũng là một loại cây ăn được. Nhờ nguồn thức ăn dồi dào, cuộc sống nơi đây luôn no đủ. Dừng chân bên bờ biển, anh quyết định pha chút thức uống bổ sung. Một bình sinh tố dinh dưỡng giúp cơ thể phục hồi năng lượng. Vừa thưởng thức đồ uống, anh vừa chia sẻ cảm nhận cá nhân. Chuyến phiêu lưu dài ngày đòi hỏi một thể lực thật bền bỉ. Việc chăm sóc sức khỏe giữa thiên nhiên hoang dã là rất cần thiết. Bầu không khí bình yên khiến tâm trạng ai cũng trở nên thư thái. Nạp lại đủ sức, anh dùng điện thoại ghi lại khoảnh khắc đáng nhớ. Khung cảnh mảng xanh rì của rừng hòa quyện cùng làn nước biếc. Hành trình tiếp tục dẫn họ đi sâu hơn vào bên trong hòn đảo. Người dẫn đường vác theo dựa để mở lối đi qua bụi rậm. Họ dừng lại quan sát một thanh niên đang thoăn thoắt trèo cây. Anh thanh niên ngắt một nắm lá non tươi đem xuống cho mọi người. Dân làng thường dùng những loại lá rừng này như một bài thuốc. Tiếp đó, một người đàn ông nhặt cành cây khô để chuẩn bị nhóm lửa. Anh ta tỉ mỉ đẽo gọt thanh gỗ sao cho vừa vặn nhất. Bằng cách tạo ma sát thủ công, họ có thể lấy lửa dễ dàng. Quá trình này đòi hỏi sự kiên nhẫn và đôi tay phải thật dứt khoát. Ranh gỗ sát mạnh vào nhau dần sinh ra một lớp mạt cưa nóng. Anh chàng ngoại quốc tỏ ra vô cùng phấn khích trước kỹ năng này. Hai người dân bản địa cùng hợp sức chà sát thật nhanh để lấy nhiệt. Một làn khói mỏng bắt đầu bốc lên từ khe gỗ khô nứt nẻ. Chỉ cần một chút bùi nhùi cọ nhỏ, ngọn lửa đã âm ỉ bén lên. Thành quả tuyệt vời khiến ai cũng nở nụ cười rạng rỡ đắc ý. Giờ thì họ đã có đủ nhiệt lượng để nấu bữa tiệc hải sản. Ngôi làng nhỏ tĩnh lặng nằm nép mình bên cạnh những rặng chuối xanh. Gió biển thổi lồng lộng mang theo hương vị mặn mòi của đại dương. Góc nhìn từ trên cao lại một lần nữa phô diễn vẻ đẹp của hòn đảo. Để góp vui, anh chàng lấy chiếc phơ lạc căm ra bay thử cho mọi người xem. Dân làng ngước mắt nhìn lên trời đầy kinh ngạc xen lẫn tò mò. Thiết bị bay không người lái dường như là một phép màu với họ. Những nụ cười tươi rói nở trên môi những con người chân chất. Chiếc phơ lạc căm lượn lờ quay lại thu gọn chiếc máy bay nhỏ vào tay. Mọi người trêu đùa nhau vui vẻ dưới bóng mát của tán bảng biển. Lúc này, bếp lửa dã chiến cũng đã rực hồng nhờ củi khô bén lửa. Từng lát cá thu tươi rói được xếp gọn gàng trên vỉ nướng tự chế. Những củ khoai lang bọc giấy bạc cũng đang dần chín tới bên cạnh. Mùi thơm của hải sản nướng bắt đầu lan tỏa ngập tràn không gian. Anh chàng lại tiếp tục mang đồ chơi công nghệ ra giới thiệu. Một cụ ông chăm chú nhìn thiết bị lạ lẫm với vẻ đầy thích thú. Trên bếp, các thớ thịt cá đã xém vàng và tươm mỡ béo ngậy. Cả nhóm thong thả tận hưởng bữa tiệc hoang dã vô cùng ấm áp. Cuộn dây thừng được thu lại để chuẩn bị cho bữa trưa. Trên bếp lửa, những gói thức ăn đang tỏa mùi thơm phức. Trên vỉ nướng, những khúc cá biển dần chín tới và tỏa mùi thơm. Chúng được bày biện gọn gàng lên những tàu lá chuối xanh. Khoai lang nướng cháy vỏ cũng được cẩn thận cắt ra từng miếng. Một chút nước sốt đậm đà được rưới lên để tăng hương vị.
Cả nhóm quây quần thưởng thức bữa ăn hoang dã cực kỳ ngon miệng. Vừa ăn uống no nê, họ vừa thoải mái trò chuyện cùng nhau. Người dân bản địa bắt đầu chuẩn bị một loại thuốc hút truyền thống. Một ống điếu bằng tre được chế tác cẩn thận ngay tại chỗ. Lá thuốc được cuộn khéo léo rồi nhét vào đầu ống tre. Anh chàng hào hứng nhận lấy và tò mò rít thử một hơi. Trải nghiệm thú vị này khiến ai nấy đều bật cười sảng khoái. Chiều đến, cả nhóm ngả lưng nghỉ ngơi ngay trên tấm bạt trải. Các cụ ông trên đảo cũng ngồi hóng mát dưới tán cây râm. Đợi cơn nắng gắt qua đi, họ bắt đầu dục dịch ra biển. Một chiếc thuyền độc mộc nhỏ bé đưa anh chàng chèo ra xa bờ. Làn nước trong vắt để lộ rõ những dạn san hô tuyệt đẹp. Anh nhanh chóng phát hiện bóng dáng con mồi và nâng mũi lao lên. Vẫn chưa có cơ hội, anh đành trèo xuồng đi tìm mục tiêu khác. Một cú phóng lao dứt khoát được tung ra nhưng lại trượt mục tiêu. Đang mải mê săn cá thì một sự cố bất ngờ ập đến. Nước biển bắt đầu rò rỉ mạnh và tràn ngập vào trong lòng thuyền. Sự cố dở khóc dở cười này buộc anh phải bỏ dở chuyến đi. Hóa ra đáy thuyền đã được chắp vá bằng những đường khâu tạm bợ. Không thể đi tiếp, họ đành phải chuyển sang chiếc xuồng máy lớn hơn. Lần này xuồng chạy thẳng ra khu vực nước sâu ngoài khơi xa. Người thợ lặn lập tức lao mình xuống đại dương xanh thẳm tìm cá. Ở dưới đáy biển sâu, súng bắn cá đã nhắm thẳng vào mục tiêu. Ngay khi bóp cò, mũi tên lao vút đi ghim chặt lấy con cá. Đó là một con cá thu cực lớn vùng vẫy dữ dội trên mặt nước. Chiến lợi phẩm tuyệt vời này được đưa lên thuyền trong sự phấn khích. Không dừng lại, thợ lặn tiếp tục ngắm bắn một con mồi thứ hai. Lại thêm một cú bắn chuẩn xác hạ gục con cá một cách nhanh gọn. Nỗ lực tuyệt vời đã mang về mẹ cá lớn ngoài mong đợi. Chuyến đi săn kết thúc, chiếc xuồng máy nhổ neo quay lại khu cắm trại. Đám trẻ trên đảo ùa ra xem những con cá khổng lồ cập bờ. Anh chàng vô cùng tự hào khoe thành của tươi rói của cả nhóm. Cùng lúc đó, người dân bản địa cũng đang mổ thịt một con cá mập. Cá được sơ chế cẩn thận để chuẩn bị cho bữa tiệc buổi tối. Dưới ánh hoàng hôn, cả nhóm vui vẻ nâng ly chúc mừng ngày bội thu. Cuộc thám hiểm sinh tồn bắt đầu với chiến lợi phẩm đầu tiên dưới làn nước trong vắt. Anh cẩn thận lùng sục từng kẽ san hô để tìm kiếm những con mồi ẩn nấp. Dọc theo dạn đá ngầm, Sitterzik tiếp tục chuyến đi săn đầy hứa hẹn của mình. Nhắm thấy mục tiêu tiềm năng, anh dứt khoát lấy hơi lặn sâu xuống đáy cát trắng. Ngay lập tức, mũi giáo chuẩn xác ghim gọn một chú cá dạn đang trốn trong hang. Ở một khu vực khác, người đồng đội IC cũng đang ráo riết săn lùng dưới đáy biển. Bằng kinh nghiệm dày dặn, anh thò tay tóm gọn một con cá lẩn khuất trong khe đá. Chiến lợi phẩm tươi rói nhanh chóng được kéo ra khỏi hang trong sự phấn khích tột độ. Không dừng lại ở đó, IC tiếp tục bơi rảo quanh dạn san hô để tìm thêm mồi. Bất ngờ thay, một người bạn bản địa lại tình cờ tóm được một chú rùa biển. Nhưng thay vì giữ lại, họ vui vẻ chiêm ngưỡng rồi vỗ về thả nó bơi đi. Trở lại với công việc chính, mũi súng phóng lượn lại tiếp tục hướng về phía dạn đá. Nạn nhân tiếp theo là một con cá màu đỏ rực không may lọt vào tầm ngắm. Trong lúc tìm kiếm, EC vô tình đánh động một con lươn biển đang ẩn mình chờ mồi. Bỏ qua lươn biển, anh nhanh chóng hạ gục thêm một chú cá hanh vàng béo ngậy. Sâu cá vắt ngang hông mỗi lúc một nặng thêm chứng tỏ một buổi đi săn rất thành công. Xen lẫn giữa những bầy cá, họ còn nhặt được vỏ ốc biển tuyệt đẹp nằm trên cát. Nhô lên mặt nước, Sitterzik tự hào giơ cao sâu chiến lợi phẩm trĩu nặng của cả nhóm. Dù cơn mưa bất chợt kéo đến, niềm vui trúng bánh vẫn xua tan cái lạnh giữa biển khơi. Trên đường bơi về, mũi giáo vẫn kịp tóm thêm một con bú đốm đang nấp bên dưới. Cú đâm chốt hạ hoàn hảo khiến hai người thợ lặn đập tay ăn mừng đầy sảng khoái. Ngay cả khi vào vùng nước nông, họ vẫn không tha cho chú cá sọc nhỏ bơi ngang qua. Vừa đặt chân lên bờ cát, Sitterzik vui vẻ khoe ngay con cá sọc cuối cùng của buổi lặn. Toàn bộ mẻ cá dạn đa sắc màu được gỡ ra, báo hiệu một bữa tiệc linh đình sắp tới. Lượng thức ăn dồi dào này đủ để thết đãi cộng đồng người dân trên hòn đảo hoang sơ. Giờ là lúc họ mang cá về làng để chuẩn bị nấu nướng theo phong cách mộc mạc nhất. Mạch phim chuyển qua một ngày khác khi nhóm quyết định lặn xa bờ để tìm sinh vật lớn. Công sức lặn sâu được đền đáp bằng việc ghim trúng một con cá hồng khổng lồ ngoạn mục. Ngay sau đó, Sitterzik khoe thêm một con cá chẽm to lớn với hàm răng sắc nhọn. Ôm con mồi nặng trịch trên tay, anh hớn hở bước vào khu vực bếp trại dợp bóng dừa. Trẻ em và phụ nữ trong làng lập tức quây quần lại để giúp sơ chế mẻ cá vừa câu. Khung cảnh tấp nập này chính là sự kiện tụ họp ăn uống thân mật thường nhật của dân đảo. Con cá khổng lồ được nhồi đầy hành tây và ớt tươi, đặt ngay ngắn trên tấm lá rừng to. Gói cá sau đó được lùi sâu vào đống than rực cùng với những củ khoai lang nướng xém. Khi đồ ăn chín, mọi người cẩn thận gắp từng gói lá đặt lên chiếc mâm đan bằng lá dừa. Mùi thơm nước mũi tỏa ra ngào ngạt khi lớp lá cháy đen được bóc ra để lộ thịt cá. Xung quanh mâm thết đãi còn có đầy đủ bưởi, bơ, chuối và củ của nướng bùi béo. Những người đàn ông quây quần trên nền đất, vui vẻ bốc tay thưởng thức bữa tiệc hoang dã. Trải nghiệm ẩm thực trọn vẹn này thực sự là phần thưởng vô giá cho sự vất vả ban sáng. Tranh thủ lúc no say, anh chàng mặc thử những mẫu áo phông mới để quảng bá.
Sự ủng hộ của người xem qua những chiếc áo sẽ giúp họ tiếp tục duy trì hành trình khám phá. Hoạt động mới mở ra khi Peter tiến vào rừng sâu, chặt đoạn dây leo dai chắc để làm bẫy. Anh dùng dựa chặt thêm vài cành cây nhỏ làm cọc, chuẩn bị thu phục mồi trên cạn. Nhưng kế hoạch gián đoạn khi thiết bị Flacam vô tình phát hiện đám đen đang tụ tập dưới nước. Qua màn hình, bầy cá đối đông đúc đang tung tăng bơi lội ngay vùng đầm lầy nông. Nhận thấy cơ hội vàng, Peter lập tức bàn bạc chiến thuật bao vây đánh bắt cá tập thể. Anh cẩn thận nhìn lại vị trí đàn cá đối trên màn hình điện thoại trước khi kêu gọi mọi người. Cả làng nhanh chóng huy động mang theo chiếc lưới dài kéo ra vùng biển trong vắt tĩnh lặng. Nhìn từ trên cao, nhóm dân đảo chia nhau tản rộng thành một vòng cung khổng lồ lùa cá. Dưới ánh nắng lấp lánh, những bước chân lội bùn áp sát mục tiêu một cách hết sức nhịp nhàng. Đàn cá đối tinh danh bắt đầu đánh hơi thấy nguy hiểm và bơi tản vào các dạn san hô đen. Để ép chúng đi đúng hướng, Peter liên tục đập gậy xuống nước tạo tiếng động xô đuổi. Vòng vây con người khép chặt dần, lùa đàn cá chạy hoảng loạn lao về phía lưới giăng sẵn. Dù lũ cá cố luồn lách qua kẽ hở san hô, sự phối hợp ăn ý đã chặn đứng mọi lối thoát. Cuối cùng, mặt nước vỡ oa bởi cú quẫy đạp tuyệt vọng khi bầy cá đâm sầm vào thành lưới. Họ nhanh tay vớt lên mặt nước những con cá đôi béo mập lấp lánh vẩy bạc trong niềm hân hoan. Từng mắt lưới vướng đầy chiến lợi phẩm minh chứng cho chiến thuật dồn ép cá hoàn toàn thành công. Niềm vui chiến thắng hiện rõ trên khuôn mặt hai người thợ lặn khi nâng sâu cá lên cao. Bóng dáng nhóm người thong dong lội ngược dòng sách cá về bờ tạo nên khung cảnh thanh bình. Vừa đi dọc bãi biển, họ vừa rôm rả nói cười về mẹ lưới bao vây ngoạn mục vừa trải qua. Nguồn thực phẩm dồi dào tươi ngon này lại tiếp tục cung cấp dinh dưỡng cho cả cộng đồng làng. Họ tự hào dương cao những chú cá lớn, tận hưởng niềm vui của lối sống tự cung tự cấp. Xong việc với biển cả, Peter và bạn đồng hành quay lại rừng rậm để tiếp tục cắm cọc bẫy gà. Chiếc lồng que gỗ nhỏ được dựng lại sát gốc cây, ngụy trang cẩn thận giữa lớp lá mục. Mọi cơ quan sập bẫy được tính toán tinh xảo, chỉ chờ sinh vật vô tình dẫm chúng chốt lấy. Cành cây mềm phía trên dùng làm lực kéo bung, kết nối với bẫy bằng sợi dù buộc mỏng. Cài xong miếng cùi dừa trắng trẻo làm mồi dụ danh mãnh, hai anh chàng cười đắc ý bước lùi ra. Để không bỏ sót khoảnh khắc, một chiếc camera kín được gắn cắm sát mặt đất theo dõi mục tiêu. Giờ đây cả bọn chỉ biết kiên nhẫn nấp ở lùm cây gần đó, thầm mong con mồi xuất hiện. Peter kỹ tính lại chui ra kiểm tra chốt cần gạt thêm lần nữa cho chắc chắn độ nhạy của bẫy. Nửa của dừa thơm ngọt ngoan ngoãn nằm ở góc bẫy như trực chờ kẻ phàm ăn dính của lừa. Dù thời gian trôi vun vút qua camera giám sát góc hẹp, hiện trường rình rập vẫn tĩnh lặng như tờ. Mãi sau, một bóng lợn rừng đen chùi chũi đột ngột lượn lờ đánh hơi đống dừa nằm phía trong. Mở băng ghi hình thấy biến cố dở khóc dở cười này, mấy thanh niên chỉ biết ôm bụng cười sằng sặc. Vì thay vì lọt thỏm vào lồng, con heo rừng to khỏe nhai ngoảm lấy cùi dừa rồi tiện chân giẫm nát bẫy. Bao tính toán tinh 6 giờ tan thành mây khói, nhưng lại đem đến một phen giải trí bất ngờ. Quên đi chuyện bẫy heo xui xẻo, nhóm người thả lòng bước chân trần đi dạo vòng quanh khu rừng. Tiếc thay, cái bẫy cắm cọc kỹ càng giờ chỉ là những khúc que gãy ngổn ngang nằm buồn thiêu dưới đất. Nhưng với tinh thần ngoan cường, Peter lại cần vẫn ngồi cắm cọc dựng nguyên trạng trước bẫy chim sập gãy. Trong lúc chờ đợi mồi xa lưới mỏi mòn, anh lôi chiếc súng đạn thun tự làm để giải khoanh ngắm bắn. Peter vừa đi dạo quanh mấy vòng cây thưa rậm vừa vắt óc căng mắt dò tìm mục tiêu. Nhưng lũ chim chóc dường như quá thông minh để ló mặt chịu trận những viên sỏi bắn lên. Ngay cả người bản địa dày dặn kinh nghiệm cũng đành bó tay gãi đầu trước thiên nhiên hoang dã. Sau chuỗi ngày hoạt động trên cạn kiệt sức, cả nhóm lấy lại tinh thần lặn xuống làn nước đêm tĩnh lặng. Dưới ánh sáng rọi le lói, một đường phóng dứt khoát đã thu gọn thành công một chú mũ đốm đang say ngủ. Phần thưởng xứng đáng nhất lọt vào mẹ lưới khuya chính là con tôm hùm khổng lồ sáng rực rỡ dưới biển sâu. Dưới dòng nước đêm, ánh đèn le lói dẫn đường cho thợ lặn tiến tới. Họ cẩn thận dọi đèn qua từng ngóc ngách của dạn san hô lởm chởm. Nhưng dòng chảy xiết khiến việc ngoi lên lấy hơi trở nên vô cùng khó nhọc. Dù vậy cả nhóm vẫn quyết tâm lặn sâu vào những hang hốc tối tăm. Nỗ lực được đền đáp khi anh tóm gọn một con tôm hùm khổng lồ. Ngay gần đó, một sinh vật kỳ lạ ngụy trang khéo léo trên nền san hô. Khi trở lên bờ, họ hào hứng bàn tán về những khó khăn vừa qua. Trước đó, anh từng liều lĩnh thò tay sâu vào khe đá đầy rủi ro. Cuối cùng chiến lợi phẩm cũng được trút xuống sàn gỗ ngay trong đêm. Kích thước của những con tôm hùm gai này vượt xa mọi sự tưởng tượng. Thậm chí họ còn bắt được loài tôm mũ ni có hương vị tuyệt hảo. Sáng hôm sau, mục tiêu chuyển sang đất liền khi họ đi kiểm tra bẫy. Chiếc bẫy đơn sơ gài mồi dừa tươi vẫn nằm im lìm giữa khu rừng. Lúc này máy quay hồng ngoại phát hiện một chú chim lò dò tiến đến. Nhưng sự thận trọng bẩm sinh khiến nó ngần ngại chưa dám bước vào trong. Máy quay đột ngột sập nguồn để lại sự tiếc nuối giữa hòn đảo vắng. Chuyển hướng săn bắn, họ may mắn hạ gục được một con rơi quạ lớn. Ngồi nghỉ bên bờ biển, hai người lại say sưa nhớ về sự cố nấu nướng. Anh bạn dùng mình kể lại khoảnh khắc nếm món thịt rơi hầm dai nhách. Mọi người cười bò khi anh nhận ra mình vừa nhai trúng bộ phận nhạy cảm. Câu chuyện hài hước này chắc chắn là kỷ niệm khó quên nhất chuyến đi. Quay lại biển cả, mục tiêu tiếp theo là săn một con cá mahi khổng lồ. Họ chật vật mang chiến lợi phẩm vượt qua bãi đá tung bọt trắng xóa. Dân làng nhanh chóng phụ giúp xẻ thịt và nấu một nồi súp cá thơm lừng. Bữa tiệc này đủ để thiết đãi cả bản làng giữa đại ngàn hùng vĩ. Ký ức giờ khóc giờ cười về món thịt rơi vẫn khiến họ cười nghiêng ngả. Chuyến đi sinh tồn đã động lại vô vàn bài học và tiếng cười sảng khoái. Hành trình khép lại rực rỡ cùng những chiếc áo kỷ niệm thiết kế riêng.